Tôi chào đón mọi cảm xúc một cách ôn hòa và thân thiện, không phán xét. Trí óc tôi trở nên tỉnh táo, minh mẫn khi tôi lắng nghe tiếng thở nhẹ nhàng. Tâm trí tôi thanh thản và bình yên như mặt hồ phẳng lặng. Những suy nghĩ tiêu cực tan biến như sương mai trước vẻ ấm áp của tình yêu thương. Tôi bao dung đón nhận cả những rối loạn tinh thần, để rồi chúng lặng lẽ tan đi. Tiếng cười vui tươi và nhẹ nhàng rạt rào như hương hoa trong tâm hồn tôi. Trong hơi thở nhẹ nhàng, tôi cảm nhận được sự bình yên đang tràn ngập tâm trí mình. Tôi quan sát những suy nghĩ đến và đi, không bám víu hay đánh giá bất cứ điều gì. Trong khoảnh khắc hiện tại, không có suy nghĩ rối ren hay cảm xúc tiêu cực nào tồn tại. Tôi dịu dàng vuốt ve những vết thương lòng, để rồi chúng được chữa lành trong trạng thái bình an. Trí óc tôi là biển lặng không gợn sóng, phẳng lặng nhưng sâu thẳm bao la. Tiếng hơi thở vang lên như tiếng ru êm đềm, xua đi mọi suy nghĩ rối rít trong tôi. Tâm trí tôi tỏa sáng bình an.